Ngày 26 tháng 5 năm 2022 thêm 1.275 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 26 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.275 ca mắc COVID-19 mới tại 47 tỉnh, thành phố. Trong ngày số ca khỏi gấp gần 6 lần số mắc mới, không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 25 tháng 5 đến 16 giờ ngày 26 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.275 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 69 ca so với ngày trước đó. Tại 47 tỉnh, thành phố có 1.080 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 309, Vĩnh Phúc 92, Nghệ An 83, Phú Thọ 80, Đà Nẵng 61, Yên Bái 55, Quảng Ninh 52, Nam Định 44, Lào Cai 42, Tuyên Quang 40, TP, Hồ Chí Minh 37, Hải Dương 36, Thái Nguyên 33, Quảng Bình 30, Thái Bình 27, Bắc Cạn 24, Quảng Trị 24, Hà Tĩnh 18, Hà Nam 16, Cao Bằng 15, Hải Phòng 14, Ninh Bình 13, Hòa Bình 13, Lai Châu 13, Hưng Yên 10, An Giang 10, Hà Giang 9, Lâm Đồng 9, Lạng Sơn 8, Sơn La 8, Tây Ninh 7, Thanh Hóa 7, Bắc Giang 7, Bà Rịa Vũng Tàu 4, Gia Lai 4, Bình Phước 3, Bình Định 3, Bình Thuận 2, Vĩnh Long 2, Đồng Tháp 2, Kiên Giang 2, Cà Mau 2, Khánh Hòa 1, Bình Dương 1, Thừa Thiên Huế 1, Bến Tre 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -90, Khánh Hòa -12, Đắk Nông -11. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Dương +26, Nam Định +21, Hà Tĩnh +18. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.355 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.714.008 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.227 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.706.250 ca, trong đó có 9.419.268 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.599.109, Thành phố Hồ Chí Minh 609.278, Nghệ An 484.367, Bắc Giang 387.550, Bình Dương 383.771. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 7.223 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.422.085 ca, thở oxy qua mặt nạ 101 ca, thở oxy dòng cao SFNC 29 ca, thở máy không xâm lấn 3 ca, thở máy xâm lấn 30 ca, ECMO 6 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 25 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 26 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.078 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 25 tháng 5 có 344.891 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 220.141.209 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.753.021 liều, mũi 1 là 71.477.944 liều, mũi 2 là 68.750.832 liều, mũi 3 là 1.506.950 liều, mũi bổ sung là 15.051.144 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 41.832.751 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 133.400 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.438.811 liều, mũi 1 là 8.933.324 liều, mũi 2 là 8.505.487 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.949.377 liều, mũi 1 là 3.796.182 liều, mũi 2 là 153.195 liều.